Ổ cứng dung lượng 1 triệu GB sắp thành sự thật. Chiếc ổ cứng SSD với dung lượng 1 triệu GB có thể uh, tạo ra sớm hơn với dự kiến. Tại hội nghị thượng đỉnh Bộ nhớ tại Trung Quốc diễn ra vào tháng 3 2023 Samsung cho biết dung lượng của một ổ cứng SSD có thể tăng lên 1 petabyte. Tại thời điểm đó, Samsung cho biết hãng sẽ mất khoảng một thập kỷ để tạo ra ổ cứng SSD có khả năng lưu trữ đơn vị petabyte. Tuy nhiên, theo nghiên cứu mới nhất xuất hiện có thể làm giảm đáng kể thời gian đó. Cụ thể, Samsung đang chuẩn bị ra mắt chip nhớ VNAND thế hệ 9 với khả năng trồng 290 lớp ô nhớ Memory Cell. Hiện tại đang là công nghệ bộ nhớ tiên tiến nhất thế giới. Ngoài ra, chip nhớ VNAND thế hệ 10 với 430 lớp ô nhớ đang trong quá trình sản xuất. VNAND là công nghệ trồng các lớp ô nhớ trong không gian 3D thay vì chỉ tích hợp trên một phẳng 2D như trước đây. Công nghệ này cho phép sử dụng chip nhớ có nhiều ô nhớ, đồng nghĩa là dung lượng lưu trữ lớn hơn. At the time, Samsung said the work take about another decade to create an SSD capable of storing up to petabyte. However, a new study appears that can reduce that time. Ngoài ra, Kim, nghiên cứu sinh tại khoa kỹ thuật điện tại Khoa học và Công nghệ tiên tiến Hàn Quốc, chuẩn bị trình bày một phân tích về công nghệ điện sắt mới, từ đó tạo ra hệ thống lưu trữ hiệu quả cũng như tốn ít diện tích hơn. Đáng chú ý, nghiên cứu này có đồng tác giả là Samsung Electronics. Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin cụ thể về sự tham gia của hãng trong công trình trên. Samsung hiện là nhà cung cấp ổ cứng SSD dung lượng cao nhất trong ngành. Công ty lần đầu tiên sản xuất hàng loạt ổ cứng 15,36 TB vào năm 2016, sau đó cung cấp ra sản phẩm 30,72 TB vào 2017. Hãng cũng cho mắt ổ cứng 64 TB vào năm 2019 và nguyên mẫu SSD 128 TB vào năm 2021. Tuy vậy, những thiết bị này vẫn chưa được đưa vào sản xuất hàng loạt. Notably, the study and by Samsung Electronics. However, there is currently no specific information about the company participation in the above project. Samsung is currently the highest SSD supplier in the industry. The company first mass produced has a rise in 2060. Then launched the product in the 2070.